Hello, xin chào tất cả mọi người. Chào mừng mọi người quay trở lại với kênh của mình nha. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn làm một chiếc vòng hoa trang trí Giáng sinh như thế này. Các bạn có thể dùng nó để treo trên cây thông Noel, hoặc là trang trí trong cái không gian về Giáng sinh, vật dụng decor trong nhà, rất là xinh xắn. Bây giờ chúng ta sẽ tiến hành nhé. Về phần nguyên liệu, các bạn chuẩn bị giúp mình 3 màu. Ở đây mình sử dụng màu xanh, màu đỏ và màu trắng. Cái vòng thì mình sẽ làm 2 màu, đó là màu trắng và màu xanh. Màu trắng và màu xanh cho chiếc vòng, và màu đỏ này mình sẽ dùng để làm nơ, để trang trí. Len miêu cô tông, kích thước sợi là 2mm. Mình sử dụng kim móc 2.5mm. Một chiếc kéo để tí nữa chúng ta cắt len. Keo nén để chúng ta dán cái nơ vào trong cái vòng. Kim khâu len. Và các bạn chuẩn bị giúp mình một cái vòng như thế này. Đường kính của vòng là 10cm. Mình sẽ bắt đầu với màu xanh trước. Đầu tiên các bạn tạo giúp mình một cái nút thắt như thế này. Chúng ta vòng lại một cái vòng tròn như thế này, sau đó là lấy len lên, rút lại. Như vậy chúng ta đã tạo được một nút. Đưa kim vào nút này. Các bạn gầy lên giúp mình 100 bính. Như vậy là mình đã gầy được 10 bính này. 90 bính còn lại các bạn thực hiện tương tự. Sau khi gầy được 100 bính thì chúng ta sẽ có một cái sợi bính như thế này. Chúng ta sẽ thực hiện như sau. Các bạn bỏ giúp mình 3 bính. 1, 2, 3. Từ kim móc nha. 3 bính từ kim móc. 1 bính, 2 bính, 3 bính. Và chúng ta bắt đầu móc từ cái chân bính số 4 này. Chân bính này. Các bạn sẽ thực hiện giúp mình 3 mũi kép vào cùng một chân bính. Như sau. Đầu tiên các bạn lấy len. Đưa kim vào chân bính số 4, tính từ kim móc. Như thế này. Chúng ta lấy len qua kim. Trên kim chúng ta sẽ được 3 vòng dây. Bây giờ tiếp tục chúng ta sẽ lấy len. Đưa kim qua 2 vòng dây. Tiếp tục lấy len. Đưa kim qua 2 vòng dây. Như vậy là chúng ta đã thực hiện được một mũi kép. Mũi kép số 2 chúng ta thực hiện tương tự. Lấy len. Đưa kim vào cùng một chân móc. Lấy len qua kim. Lấy qua 2 vòng, tiếp tục lấy qua 2 vòng. Mũi số 2, mũi số 3 chúng ta thực hiện tương tự. Lấy len qua kim. Đưa kim vào cùng một chân móc. Lấy len qua 2 vòng, tiếp tục lấy len qua 2 vòng. Như vậy là chúng ta đã thực hiện được một cụm gồm 3 mũi kép vào cùng một chân móc. Và 96 bính còn lại các bạn thực hiện tương tự. Mỗi bính gồm 3 mũi kép. Đây, chúng ta sẽ đưa vào cái bính thứ hai này. Thực hiện cụm số 2. Một mũi. Rồi, đưa vào cùng một chân bính này. 2 mũi. 3 mũi. Như vậy là chúng ta đã thực hiện được một cụm số 2.
Và ở các chân bính tiếp theo, các bạn thực hiện tương tự. Mỗi chân bính gồm 3 mũi kép. Chúng ta thực hiện tương tự như vậy cho đến hết hàng, đến cái mũi cuối cùng này nhé. Và đây là mũi cuối cùng của hàng. Chúng ta cũng thực hiện tương tự 3 mũi kép chung một chân. Như vậy là chúng ta đã thực hiện xong. Các bạn lên một mũi trượt để chốt lại hàng. Các bạn làm phần màu trắng tương tự. Chúng ta sẽ có 2 phần như thế này. Và sau đó mình sẽ ghép 2 phần này lại với nhau. Xoắn hai phần này lại với nhau như thế này. Sau khi xoắn 2 vòng lại với nhau, chúng ta sẽ được một vòng dây như thế này. Mình sẽ lùng cái vòng dây này vào cái cọng kẽm này. Sau khi luồn dây thì chúng ta sẽ được một cái vòng như thế này. Ở cái vị trí tiếp giáp này chúng ta tiến hành khâu lại với nhau. Như vậy là chúng ta đã hoàn thành cái vòng hoa. Tiếp theo, bây giờ chúng ta sẽ thực hiện phần nơ trang trí. Phần nơ này các bạn cũng làm tương tự, thắt giúp mình một nút, đưa kim qua nút, đưa kim qua nút, thực hiện 50 bính. Như vậy là chúng ta đã thực hiện được 10 bính. 40 bính còn lại các bạn thực hiện tương tự. Sau khi thực hiện 50 bính, chúng ta sẽ được một đoạn dây bính như thế này. Tiếp theo, các bạn bỏ qua giúp mình 3 bính.
bắt đầu từ bánh số 4. Bắt đầu từ bánh số 4 này, bắt đầu từ kim này, 1 2 3 4. Chúng ta sẽ bắt đầu từ mũi này nhé. Các bạn thực hiện một mũi nửa kép như sau. Lấy lên, đưa vào bánh số 4 tính từ kim. Lấy lên qua kim. Chúng ta được 3 vòng trên kim như thế này. Tiến hành lấy lên và lấy qua tất cả. Như vậy là chúng ta đã thực hiện được một mũi nửa kép. Tương tự, các bạn thực hiện ở chân tiếp theo. Lấy lên, đưa vào chân móc, thực hiện. Như vậy là chúng ta đã được một mũi nửa kép số 2. 45 chân móc chân bính còn lại các bạn thực hiện tương tự, mỗi chân bính là một mũi nửa kép. Chúng ta thực hiện tương tự đến hết vòng. Sau khi thực hiện xong, chúng ta sẽ có một cái dây, đoạn dây như thế này. Tiếp theo các bạn lên giúp mình 3 bính. Chúng ta trượt vào chân mũi cuối cùng này một mũi trượt để chốt hàng. Các bạn thắt hai cái dây này lại với nhau. Bây giờ chúng ta sẽ tạo một chiếc nơ từ cái dây này nhé. Sử dụng một sợi len đồng màu để thắt lại chiếc nơ. Như vậy là chúng ta đã có một chiếc nơ. Chúng ta tiến hành dán nó lên đây. Chúng ta thực hiện tương tự để làm cái dây treo. Gài giúp mình 30 bính. Thế là chúng ta đã hoàn thành rồi. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Chúc các bạn sẽ có những thành phẩm thật đẹp. Tạm biệt các bạn.